Dạ. Xin ông cho biết tên ông là gì và ông sinh năm nào không? Dạ, tôi tên là Đào Chuẩn Đức, tôi sinh năm 1951. Ở đâu rồi? Dạ, ở Sài Gòn, Việt Nam. Rồi ông có thể cho biết là cái hành trình của ông từ Việt Nam sang đến đảo Guam này như thế nào không? Tôi là nguyên là sĩ quan hàng hải thương thuyền, cho nên đêm 29 tháng 4 năm 1975 thì tàu tôi đã đầy dân chúng ở trên bờ tràn xuống đầy trước tàu hết rồi. Cho nên người khoảng chừng hơn 1.000 người. Thì nghĩa là tàu mới đầu thì đậu ở ngay bến Hàm Nghi Sài Gòn, nhưng rồi thấy bà con xuống đông quá, hết chỗ chứa nữa, thành ra đó không biết, tôi thì ở dưới hầm máy, còn không biết ở bên trên đài chỉ huy đó ai ra lệnh dời tàu đi ra giữa sông neo lại để cho bà con đừng có leo lên được nữa. Thì dời ra nửa sông neo lại, rồi một hồi đó ở dưới hầm máy tôi mới leo lên nói mấy ông hết chuyện rồi, neo tàu giữa sông rồi, hải quân ở trong đó làm sao người ta đi ra được. Cây mới kéo neo lên, mới dời tàu đi qua bên bến kho 5. Thì bến kho 5 chờ tới đêm 29 tháng 4 đó thì tàu hải quân Việt Nam Cộng Hòa mình từ trong hạm đội mới đi ra, đi theo sông Sài Gòn đi ra. Thì tàu của chúng tôi đó chờ tàu hải quân đi hết rồi đó, mình mới nối đuôi đi theo, nhưng mà tất cả đèn ở trên tàu tắt hết, là đi âm thầm trong bóng tối vậy đó, cứ nối đuôi đi theo tàu hải quân. Đi ra tới ngoài khơi Vũng Tàu thì là sáng lại 30, thì lúc đó là chưa có lệnh đầu hàng, nhưng mà thấy ở ngoài khơi Vũng Tàu đó là loạn ghê lắm, bà con ghe cá chạy tới chạy lui tùm lum hết. Rồi tàu Mỹ ở ngoài đó vớt người lên, thì tàu chúng tôi nhiều người quá, mới xin phép tàu Mỹ để ghé vô, cập vô tàu Mỹ để cho người lên. Tàu Mỹ không cho, nói tàu các anh còn chạy được. Thì lúc đó trên tàu mới nói bây giờ mình đi đâu bây giờ, không biết tính đi đâu hết. Thì hồi trước khi bị mất nước á, thì có nghe là hải quân nó sẽ kéo về vùng 4, về Phú Quốc. Thì mình tàu chạy về hướng Phú Quốc, nhưng mà chạy một hồi đó mở máy lên liên lạc thì nghĩa là không có tàu nào ở vùng 4 nữa hết. Thì cái nói bây giờ làm sao bây giờ, thôi đi thẳng xuống Singapore. Xuống Singapore thì chúng tôi đi đó là tất cả là 2 tàu. Một chiếc tàu hàng chở hàng là tàu Long Hồ, thì khởi hành từ Sài Gòn. Còn một chiếc tàu nữa là chở dầu, là tên là Long Châu, thì đậu ở ngoài Vũng Tàu. Cho nên 2 chiếc tàu chúng tôi đi xuống tới Singapore. Xuống Singapore rồi đó thì xin bản đồ để đi qua bên Úc, Australia. Thì Singapore nó không cho, nó nói bên Australia không có nhận dân tị nạn, nó chỉ cho bản đồ để trở lên Subic Bay thôi. Rồi trong khi đó nó ở Singapore đó nó không cho chúng tôi đi nữa, nó nói tàu các anh lớn phải ở đây chờ. Mấy cái ghe nhỏ từ ở Việt Nam á, bà con chạy xuống từ đó, nó mới bốc người bỏ lên. Khi nào nữa là tàu 2 chiếc tàu đầy người hết rồi á, nó mới cho thực phẩm, cho gạo, cho sữa, cho xì dầu, rồi mới chạy với bản đồ chạy lên Subic Bay. Tới Subic Bay thì là ở Subic Bay đó người Mỹ cũng mỏi mệt quá rồi, nói nghĩa là chỉ có đàn bà với con nít cho lên bờ thôi, còn đàn ông đó thì phải ở dưới tàu. Rồi chiếc tàu còn chạy được đi biển được thì nó cho cái bản đồ để đi qua đảo Guam này. Chúng tôi tới đảo Guam này đó là trời đêm khoảng chừng 11-12 giờ đêm, nhưng mà từ ở ngoài biển á dòm vô thấy đèn ở trong đảo đẹp lắm, thấy là đất thần tiên rồi, tới nơi rồi. Tới sáng bữa sau đó thì là ở trong hải quân Mỹ ở đây mới đem ra mấy cái chiếc tiếng Mỹ kêu là tugboat, là cũng như mình kêu là tàu kéo á, với một người qua tiêu ra leo lên tàu, người qua tiêu lên tàu để hướng dẫn tàu đi vô Apra Harbor này, hải cảng ở đây. Và những chiếc tàu kéo đó thì nó đi kè hai bên để đặng có gì đó thì nó ủi mình vô là cập bến êm ái, nghĩa là mình không có chạy đâu mà thoát được với tụi Mỹ hết. Thì tới nơi đó cập bến xong rồi á, thì những người ở phía bên trên á, người ta đã lên bờ hết rồi, tôi ở dưới hầm hải tôi hoàn toàn không biết. Cái một hồi cái tàu kéo nó kéo trở ra cột ở ngoài, neo ở ngoài lại nữa, cái chừng nữa thấy ủa sao mà lâu quá rồi em ru vậy, mới leo lên trên dòm, trời đất ơi sao nó đang cột mình ở ngoài nữa rồi.
Rồi bà con đi lên hết, rồi lúc đó là mẹ tôi cũng đi lên bờ trước nữa. Rồi qua 2 ngày sau tôi nói điều này là chết rồi, bà già đi lên trển mà già đi lạc sao. Cái thấy mấy chiếc mà tắc bốt đó chạy ngang đó mới vẫy vô ngừng vô đó, nói giờ chở đi vô trại tị nạn. Thì lúc đó trại tị nạn ở trong Navy đó là kêu Orotty Boy, hay là có khi nó kêu là Tent City cũng không chừng, có người kêu là Tent City, tại vì đó là tất cả là bằng lều vải không à. Ở ngày đó đó là nó buồn cười lắm, là không có hàng rào gì hết, chỉ có nguyên cái bãi đất trống, nghĩa là những cái lều vải và ghế bố với mền thôi. Rồi ai mà có vali đó thì là gối đầu nằm hoặc là gối chân nằm. Tại sáng hôm sau có người đi ra bìa rừng dòm thấy ủa sao có cái vali của ai mở tung ra hết rồi, mới chạy về nói ở ngoài bìa rừng có một cái vali của ai bị lấy trộm ra ngoài đó, mở tung ra hết rồi để là tiền vàng tìm tiền giống như vậy á. Thì có ông đi ra dòm, trời đất ơi cái đó của tôi mà. Là con hết rồi kéo trở lại. Rồi trong cái khi tôi lên đảo Orotty Boy đó thì ở trong túi tôi còn có 10 US dollar thôi. Thì lên lúc đó đó thì tại vì trời cũng tối rồi, cái phòng ăn nó kêu là mess hall á, nó cũng là cái lều thôi để phát thức ăn, thì đã đóng cửa rồi. Hỏi bây giờ đói bụng làm sao, nó chỉ đi chỗ nào á mà thấy cái cờ học tập tự đó là kế bên nó cũng như là có cái BX của Mỹ, nó bán những cái snack với nước ngọt nữa. Đi vô dòm miếng sandwich nhỏ xíu và 1 US dollar. Lúc đó mình nghĩ lại rồi đất ơi, ở Việt Nam mình đó 1 US dollar là 750 đồng Việt Nam rồi, có một miếng này rồi sao mắc dữ vậy. Cái tiếc tiền không ăn, rồi nhìn đói ngủ qua tới sáng bữa sau đứng xếp hàng để chờ mà cái phòng ăn á, xếp hàng từ 6 giờ sáng tới phiên mình tới nơi mà để lấy được thức ăn đó là 10 giờ rồi. Thành ra có nhiều người á, người ta lấy thức ăn xong rồi cái người ta ngồi tại đó người ta ăn luôn, rồi cái người ta lấy một phần nữa về cho nó là suốt ngày đó, chứ đứng hoài chịu đâu có nổi. Mấy người trẻ thì còn được, còn mấy người già cả thì không có sao mà đứng nổi nữa hết. Rồi tôi ở Orotty Boy được coi hình như 2-3 ngày thì cũng nhớ lúc đó là đầu hoảng loạn ghê lắm. Rồi cái tự nhiên không biết sao cái xe nó mới chở đi qua cái barrack khác là Dillingham. Ở barrack lúc đó là cũng còn construction, cái barrack của construction tên là Dillingham, là ở đường Big Canal Road, là bây giờ đó là bà biết cái Danny Restaurant ở bên này đó là cái AK, cái đường đi lên dốc đó, thì ở bên trong đó nó có một cái barrack kêu là Dillingham. Thì tôi ở đó được mấy ngày, thì cái trong thời gian ở trong trại tị nạn á, nó có tờ báo cũng của người Việt Nam mình làm, tên là Đời Sống Mới. Đọc mấy cái một nhắn tin á, thấy có sao nhiều người nhắn tin lại ở Tokyo Hotel, nói trong bụng nói mấy người này chắc là giàu lắm sao mà qua đây mà có tiền ở hotel vậy. Tôi ở Dillingham được mấy ngày, cái xe cũng chở đi xuống Tokyo Hotel nữa. Thì lúc đó mình mới biết rằng cái đó là cũng một trại tị nạn thôi chứ không gì hết. Nhưng mà cái phòng đó là không có còn cái giường cao vậy nữa, họ chỉ bỏ những cái tấm nệm ở dưới đất thôi. Thành ra một cái phòng vậy đó là cũng 7 người hoặc tới 10 người đó. Thì ở đó được cũng đâu khoảng 2 tuần lễ. Khổ nhất là những người mà ghiền thuốc lá hết, không biết làm sao mà có thuốc lá để hút hết. Mới đi năn nỉ mấy người Mỹ, mấy người Mỹ mà gác cổng á, mấy Mỹ nó mới trình lời cấp sĩ quan của nó nói là mấy người Việt Nam là cần cigarette. Lúc đó họ mới mua vô phát một tuần lễ, một người đó là một cây 10 cái 10 cái gói thuốc chờ, 10 bao thuốc chờ. Thành ra quý ghê lắm. Tôi ở đó cũng một thời gian, cái tự nhiên không biết sao nữa, tự nhiên là nó chở tôi trở đi xuống trại Asan. Asan đó là cái trại mà để dành cho những người. Thưa anh có thể kể tiếp về vấn đề trại Asan. Thì Asan hồi ở Việt Nam mình là không có động đất, rồi năm 75 tự nhiên có một trận động đất ở đảo Guam này. Ở trong trại Asan á là cũng như là tin Barrack thôi, thành ra khi mà động đất nó rung đó nghe dễ sợ lắm.
tại vì đó, những cái miếng tôn nó rung, nó làm ra cái tiếng động á, nghe ghê rợn lắm. Bà con ở trong trại là quỳ xuống cầu nguyện hết. Rồi sau này đó là cái trại A Sang là cái nơi để cho những người ghi tên đi về Việt Nam ở. Đầu tiên đó là từ bên Mỹ ở trở về đó, là không phải ở trại A Sang mà ở Genji Barrack. Là Genji Barrack là ở sau bây giờ là GBO, hồi đó là Gibson. Mấy ông ở trong đó đó rồi cũng là biểu tình cạo đầu, đốt trại rồi tùm lum. Mỹ nó nói nó nhức đầu quá, nó dọn xuống cho mấy người này xuống A Sang ở cái trại rộng hơn. Mà nghĩ ở trong trại A Sang á, ở trong cái đám mà đi về Việt Nam đó là chắc có cộng sản, thành ra xui mấy ông cạo đầu tuyệt thực. Rồi biểu tình lội từ dưới A Sang đó mà lội bộ lên tới bây giờ là cái Stick House chỗ này là kế nhà bạn là tôi quên tên rồi, kể cái chỗ Cứu Quả đó, mấy ông cạo đầu đi bộ tuốt từ dưới A Sang lên tới trên này. Mỹ nó phải gửi cái đám rồi nghĩa là cũng như là chống biểu tình, chống bạo loạn từ bên Mỹ gửi vào đây. Nhưng mà Mỹ lúc đó nó không có can thiệp gì hết, mình muốn làm cái gì mình làm. Rồi mấy ông ở trong trại không biết là ông nào á, nguyên cái tấm ván ép to lắm, nguyên ván ép vẽ cái hình Hồ Chí Minh bự lắm, để ngay cái ở đầu trại. Rồi có ông thì mai cái cờ giải phóng miền Nam nữa. Đó thì cái mấy người Mỹ, mấy người của anh đó là trầu cái trại A Sang ghê lắm. Tôi ở A Sang được một thời gian rồi, coi gia đình ông Ken John với ông Bob John thì thấy là tội nghiệp, là nói xin lỗi, là cũng như người ta là thấy là mình cũng đàng hoàng chịu khó, không có quậy phá gì hết, thành ra người ta ký giấy rồi bảo lãnh cho ra. Nhưng thật sự đó là lúc đó đó nguyên nhóm tụi tôi là đâu 6 người 7 người đi ra thì ở nhà của ông già quan ở dưới Santa Rita. Chúng tôi ở đó được một thời gian rồi cái mới từ từ đi tìm việc làm thì mới dọn lên cái khu trên này. Rồi lên tới khu trên này đó, chúng tôi dọn lên khu trên này rồi cái mới đi làm. Thì hồi đó có mấy anh đi ra trại trước, đi ra trại đi làm cho Genji Construction. Bởi vậy chúng tôi nói là chúng tôi lập một cái công ty rất là lớn, là 3 anh, có một anh có một chiếc xe hồi đó kêu là Volkswagen, cái xe cũng dài lắm, chứa được cái máy cắt cỏ trong đó. Tôi hùng thiện lại mua cái máy cắt cỏ. Cái cuối tuần thứ Bảy Chủ nhật đó là mấy anh nó không có đi làm á, thì chở nhau đi vòng vòng coi nhà nào cỏ lên cao đó thì cứ ngừng lại vô hỏi là cắt cỏ không, 5 đồng. Thành ra cái công ty cũng rất là lớn. Vâng, vậy cảm ơn anh rất nhiều. Nói về những cái ngày khốn khổ đầu tiên rất ngoan, kể cái là bây giờ cái trời nó tối quá rồi, cái đèn nó không đẹp nữa thì